Quý vị thân mến, ca dao tục ngữ Việt Nam là loại hình văn học đã trải qua bao đời nay với những ngôn từ phong phú bình dị gần gũi nhưng chứa đầy ẩn dụ ý nghĩa sâu xa. Câu từ ngắn gọn nhưng phản ánh đầy đủ và đa dạng về đời sống của con người Việt Nam ta từ xưa tới nay. Mời quý vị cùng nghe. Ba công cố gắng mở mang, tri thanh danh toại giàu sang hơn người. Bao giờ trời kéo vải tê, sắp rồng sắp gánh ta về kẻo mưa. Buôn cau ăn cau sâu, buôn trầu ăn trầu chạy. Buôn bán hàng gì cũng có lúc ế ẩm, vì tiếc của nên phải cố gắng sử dụng những thứ ế ẩm đó. Buôn có lỗ cũng đừng vội ngưng, nếu muốn được cũng đừng sợ tốn. Buôn cạn gặp năm hồng thủy, ý nấy là đi buôn bán không gặp may. Buôn ngô buôn tàu, không giàu bằng hạ tiện. Mời quý vị nghe em hò. Hò chưa trắng ra vì bôi phấn rồi, đen ra vì bởi họ chưa đen ra vì bởi em ngồi chờ trưa. Hỡi anh áo trắng guốc cao, cha mẹ thế nào ăn mặc giàu sang, hay anh buôn bán ngoài đàng, mượn heo nấu cháo nổi màng dễ coi. Khen ai khéo thắt đôi quang, khéo đan đôi rổ cho nàng đi buôn. Đi buôn rổ rách sàng hư, về nhà tinh lại không dư đồng nào. Kể từ cất gánh đi buôn, lúa còn 3 cót, bạc còn 300, khoai lang khô đỗ phộng đầy thùng. Chàng giao cho thiếp giữ cùng thiếp ăn, bây giờ cót ngã bổ lăn, khoai lang khô cũng hết, thùng văng ra ngoài, bởi vì cứ mảng theo trai, bao nhiêu tiền của ăn xài hết trơn. Làm người ăn tối lo mai, việc mình hổ dễ để ai lo lường. Làm ruộng thì ra, làm nhà thì tốn. Làm ráng ăn nhịn có dư, làm nhiều ăn giữ cũng như không làm. Lắm hàng rạng khách, có nghĩa là lắm hàng thì khách đến đông, có nhiều khách sang. Nghề hèn thiếp đòn gánh đôi quang, sáng mai mua chiều bán cho nhàn tấm thân, để cho thiếp mua tạo bán tần, kiếm đồng tiền trả bạc nạp công ngân cho chàng. Muốn cho gần chợ mà mua, gần sung tắm mát, gần chùa mà nghe chuông. Muốn giàu thì buôn bè, muốn què thì tập vật. Muốn ngon ăn trà giò, muốn no ăn bánh đúc. Muốn ngon ăn cốm dẹp, muốn đẹp nằm chiếu hoa. 1 tiền gà, 3 tiền thóc. Ý nói làm việc đơn giản nhưng lại tốn kém. Nghề buôn nghề bán không hay, ăn rồi 3 bữa suốt ngày lo toan, đã là chế giễu những người lười biếng. Ngày ngày cắp nón ra đi, buôn gì chẳng có, bán gì cũng không. Nhất cận thị, nhị cận giang. Thứ nhất là ở gần thành thị chợ búa, thứ hai nữa là ở gần sông. Nói ra cho chị em nghe, tôi đi bốn mắm cửa khê trung phường. Nói ra cho chị em thương, tôi đi bán mắm trung phường cửa khê. Trung phường là một địa phận ở huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam. Phen này quyết chí buôn to, buôn 3 đồng bắc bỏ đò anh xuôi. Phen này quyết chí buôn to, buôn 3 đồng bắc bỏ đò anh xuôi. Quen tay hay việc, việc làm việc gì cũng vậy, làm quen
sẽ đẹp, sẽ nhanh. Ruộng gần thì bỏ chẳng cày, chợ xa quả rẻ mấy ngày cũng đi. Rẻ thì mua chơi, đắt nghỉ ngơi đồng tiền. Xa cơ nên phải lụy cơ, thuyền buôm lỡ chuyến lững lơ đầu gành. Lầm lỡ trong một lúc mà phải chấp nhận sự thất bại. Rủi ro hoặc lầm lỡ trong một lúc mà phải chấp nhận sự thất bại. Xa cơ lỡ vận, chẳng may gặp rủi ro sẽ lỡ đi những cái vận lớn, cơ hội làm ăn. Xa cơ ruồi đuổi ngựa, ở đây ý nói là một sự lầm lỡ trong một lúc nào đó xảy ra, nó lại đi trái ngược với cái điều mình mong muốn. Sớm mai em đi chợ Huế, chiều xế em đi chợ Hàn, buôn tần bán tàu nuôi chàng lớn khôn. Nào ngờ chàng bạc như nước đổ lá môn, chàng không nghĩ lại còn hồn chàng đâu. Sớm ngày vác quốc thăm đồng, hết nước thì lấy gầu sồng tát lên. Câu này ý nói người nông dân cần cù chịu khó. Rượu đổ xuống cầu, rượu hòa tan trong nước. Trầu đổ xuống cầu, trầu trôi ngược, trôi xuôi. Xưa nay nhớ bạn ngùi ngùi, bữa nay gặp bạn lòng vui khôn cùng. Tay bưng rượu muối chén tương, tương chua muối chát nhớ thương nghĩa chàng. Bạn có gặp nhà ngói nhà sàn, nhớ hồi nào áo rách lang thang chưa tề. Bạn có gặp nơi hàng lụa phủ phê, nhớ hồi áo rách chưa tê không chàng. Ăn tiêu nhớ tới muối hành, bạn có ăn nem, gà, vịt cũng nhớ rau canh thuở nào. Thấy anh hay chữ, em hỏi thử đôi lời, tạo thiên lập địa ông trời ai sinh. Tiếng ăn học cựu trào, chỉ dâu tế giếng anh nắm chỗ nào kéo lên. Nắm đầu thì sợ tội trời, nắm ngang khúc giữa sợ lời thế gian. Giếng sâu anh phải thòng thang, kéo chị dâu lên đặng kẻo chết oan linh hồn. Vì ai nên dạ đến đâu, lệ sầu tuôn chảy khăn lâu không ngừng. Tội tình ta lắm người dân, giang tay đón gió gió đừng rung cây. Hỡi người thương cũ có hay, làm sao giải đặng sầu này thay ta. Hát lên một tiếng cho thanh, trai bỏ học hành, gái bỏ bán buôn. Gái bỏ bán buôn, gái còn lịch sự, trai bỏ học hành một chữ năm roi. Giã gạo rồi, cối cất chày treo, anh về em ở treo leo một mình. Gặp anh em hỏi đôi lời, tháng năm khô hạn chim trời ăn chi. Chim trời thì hưởng lộc trời, cớ sao em hỏi những lời đón ngăn. Gặp nhau đây, con bóng đăng trưa, rưng rưng nước mắt tiếp đưa chàng về. Hồi thương nước đục cũng trong, không thương nước chảy giữa dòng cũng dơ. Cây gì mới mọc là cao, dần dần lại thấp cớ sao lạ kỳ. Là cây nến, cây gì mà nghèo suốt đời, cha sinh mẹ đẻ không lời thở than. Đó là cây bần. Cây khô mọc rễ trên đầu, sông sâu chẳng sợ, sợ cầu bắc ngang. Đó là cột buồm. Cây khô đem cắm ở bờ hồ, không ai tưới nước trổ ra bông đều. Cây nhang đang cháy. Anh khôn ngoan cũng ở dưới ông trời, em là con én đội rời thượng thiên. Nghĩa là em như một làn điệu để ca hát. Buồn tình chá chá buồn tình, không ai đi Huế cho mình gửi thơ. Gửi thơ thì phải gửi lời, sợ e thơ rớt thơ rơi giữa đàn. Lời nguyền để lại tối mai, đó phân đây giải thử ai bạc tình. Bạc chi mà bạc kêu ta rằng bạc, chim kêu suối ngọn
ngọn đèn tỏ lưu ly. Thiếp chờ chàng đã bốn con trăng ni, chàng không lai vãng, thiếp đi lấy chồng. Một người bắc cầu trăm người qua, một người viết sách trăm người đọc. Một nhánh tra năm ba nhánh trầy, một nhánh trầy năm bảy nhánh nho. Em tôi đây có đủ quan văn quan võ, trẻ nhỏ học trò. Ai mà đối đặng tôi gả, em chị em cho. Ai mà đối không đặng tôi bắt chăn bò 3 năm. Em chưa có chồng chân trời tay rảnh, em có chồng rồi một cảnh đôi quê. Nói ra cam khổ nhiều bề bạn ơi, phải chăng chịu rửa cho rồi. Gạo trút phô nồi không lẽ trút ra, xưa kia quyền mẹ với cha, bây giờ có lẽ người ta nắm quyền. Vợ với chồng là nghĩa bán niên, bạn biểu ta phân chiếc đũa đồng tiền ra sao. Chữ trung, chữ hiếu, chữ hòa, hỏi trong ba chữ thờ cha chữ nào? Chữ trung thì để thờ cha, chữ hiếu thờ mẹ, chữ hòa thờ anh. Có chồng rồi bạn báo rằng không, con đâu bạn ấm bạn bồng trên tay. Có chồng năm ngoái năm xưa, năm nay chồng đẻ cũng như chưa có chồng. Chồng đẻ là chồng bỏ, bộc là bạn. Cây lăn tan rẽ ăn khó trèo là cây lúa. Cây xuân tuần tuột trong ruột đen thui, con nít lui cui dẫn đầu đè xuống, đó là cây bút chì. Cây xuân đuồn đuột trong ruột có dây, đó là đèn cầy. Cây xanh lá đỏ hoa vàng, hạt đen rễ trắng đỗ chàng giống chi, đó là cây sam, rau sam. Cây xanh thì lá cũng xanh, dầm mưa dãy nắng theo anh võ vàng. Một mai lửa đổ thành than, mây bay khói lượn trước mặt chàng. Chàng ơi, đó là điêu thục lá. Xanh ở đất, danh ở trời, thịt da không có, sống đời cổ kim. Xanh tôi vốn ở trên trời, sinh ra cái cốt ở nơi dương trần. Cây xương rồng còn bé cho ăn cho chơi, tới khi nó lớn đâm chồi ngang hông, đó là cây bắp. Mở lời chào gió chào trăng, chào quanh núi chuối chào băng sông trà. Mở lời chào chị em ta, bên hữu đàn bà bên tả đàn ông. Mở lời chào gái nữ công, chào trai tiết hạnh giữa đám đông hội này. Khoan khoan bớ bạn khoan chào, lại đây ta hỏi bạn nào biết ta. Từ khi cha mẹ sinh ra, từ lớn chi nhỏ bạn ta mấy lần, xưng rằng bạn cửu bạn tân, lại đây ta hỏi mới giao lân kết nguyện. Sao vàng rọc lá trầu vàng, mắt thiếp thiếp liếc mắt chàng chàng luôn. Trai xuân gặp gái cũng xuân, trai xuân gặp gái cũng xuân. Như bông lúa trổ nửa chừng gặp mưa, anh thương em cha mẹ hay chưa, hay là thương đón thương đưa ngoài đàn. Em chưa có chồng chân rời tay rảnh, em có chồng rồi một cảnh đôi quê. Nói ra cam khổ nhiều bề bạn ơi, phải rằng chịu rửa cho rồi. Gạo trút vô nồi không lẽ trút ra, xưa kia quyền mẹ với cha, bây giờ có lẽ người ta nắm quyền. Vợ với chồng là nghĩa bá niên, bạn biểu ta phân chiếc đũa đồng tiền ra sao. Quý vị ơi, cảm ơn quý vị đã theo dõi video của mình. Chúc một ngày thật an lành quý vị nhé.